Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today on our show, we're here to talk about spasticity, Parkinson's disease, and a lot of neurogenic disorders that the trunk neuroscience center is able to help out. Julie Yip kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức, y khoa, gia đình và xã hội. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với Dr. Kong and Dr. Trung của Trunk Neuroscience Institute. Đó là một cái trung tâm mà giúp cho rất nhiều bệnh nhân có nhiều cái khó khăn về Parkinson, spasticity, vân vân, có nhiều cái bệnh khác. Thank you so much for being on this show today. We had a great opportunity to learn more about who you are and why you chose this given field. I want to know about the clinic itself. Can you tell us a little bit about where it's located and how a family or the community can access the programs? We're located at 9940 Talbot Avenue in Fountain Valley. There are 5 neurologists that work there. 3 of us speak Vietnamese. We're open Monday through Friday. We see general neurology, but also movement disorders. So we see people for headaches, seizures, peripheral neuropathies or nerve diseases. We see Parkinson's and movement disorders. Dr. Trong sees patients with spasmodic dysphonia, but we also have another movement disorder doctor, Dr. Deepmala Nandanwar, who also sees movement disorder patients. In regards to our movement disorder patients, particularly the Parkinson's disease patients, we see patients who have deep brain stimulators, so we help program or help manage that. We do botulinum toxin injections for the patients who need that for their therapy. Wow. So there's so much that you do. Bác sĩ, Dr. Trung, can you tell us in Vietnamese once more time, just a detail, because I don't know I can capture all of that. Văn phòng chúng tôi mới được bắt đầu đó, thì bắt đầu là chỉ có làm về movement disorder và Parkinson thôi. Thì có 2 khởi đầu là từ ở Long Beach và đây, và Fountain Valley. Ở Long Beach thì tôi có một cái facility chuyên môn làm trên súc vật. Thì ngày xưa đó là tôi có một phần thí nghiệm, nhưng sau này hết tiền thành không có làm thí nghiệm trên súc vật nữa. Súc vật chuột nó không có trả tiền mà còn phải nuôi nó nữa. Thế về sau cắt xuống chỉ có làm về coi những bệnh nhân Parkinson và làm những clinical research về Parkinson. Sau đó vì cái số lượng nó thì có anh Nguyễn Nhất Thống, giáo sư Nguyễn Nhất Thống cùng với tôi, chúng tôi là 25 năm cùng nhau, thì anh Thống bây giờ mới mất cách đây độ chừng một tuần. Sau đó với số lượng lớn lên thì chúng tôi bắt đầu trở thành có nhiều người hơn, thành cover một cái khu vực lớn hơn. Vì chúng tôi nhận được bệnh nhân không phải chỉ Orange County mà từ khắp nơi trên thế giới. Vâng. Tại vì mình đặc biệt về cái Parkinson thì rất nhiều người đi xa tới gặp bác sĩ luôn hả? Vâng. Trong những giai đoạn đầu mà tôi mới mở thì bệnh nhân gần như là toàn từ bệnh là ở các nơi khác bay tới, tại vì số lượng ở đây không đủ. Nhưng về sau đó có những người khác có chuyên môn thành những người ở xa đó bớt đi. Riêng bệnh nhân mà chúng tôi bắt đầu đi vào những cái khu vực khác, thành cái clinic có lớn, nó tiếp tục nó lớn lên. So, bên ngoài cái phần mà outside of Parkinson thì cái clinic giúp về bệnh nhân gì nữa bác sĩ? Trong tất cả mọi bệnh của ngành thần kinh, nhưng cái khu vực chính là về Parkinson và movement disorder. Còn những cái kia nó ở vòng ngoài, và chúng tôi tiếp tục nghĩa là tiếp tục lớn lên. Và thì mỗi người join vào cái trung tâm này thường là có một cái tài riêng. Thế xong vào làm trong Parkinson nhưng giữ cái tài riêng của mình. Như vậy tôi có thể enrich làm cái trung tâm nó mỗi ngày nó mạnh lên, và có những cái kiến thức ngoài nó tiếp tục nó lớn lên. Thì Công là người mang đến những
cái kinh nghiệm về electrophysiology. Đó là lý do tại sao Công vào cùng với tôi, và đó là cái tài đặc biệt của Công. Tại Julie là làm trong nghề nghiệp là speech pathology, đó là âm ngữ trị liệu. So Julie cũng thấy là hồi xưa cũng có vài cái referral của bác sĩ tới, mà tại mình thấy đó mình chú ý về speech therapy á, là Julie giúp là nhiều là CVA, là mỗi người mà bị tai biến mạch máu não họ cũng đi neurologist, họ thấy bác sĩ theo dõi. Hay chừng nào họ có Parkinson, ALS, về cái khó khăn mà đi hơn hay ăn uống nhanh thức ăn. Cái bệnh mà spasticity đặc biệt là cái gì? Dr. Kong, what is specifically spasticity? Good question. Spasticity technically is a velocity-dependent increased muscle tone. So Okay. it is like patients will describe it as like stiffness or difficulty with movement, but it is based on the fact that if you move fast, you're going to notice a stiffness or limitation in movement in an arm or leg or an affected body part. So that's spasticity. It's due to a disruption in your typically in your brain or spinal cord or motor nerve that makes the nerve a little bit more hyper-excitable, so it works a little too much, and then that causes the stiffness or catch. So cái triệu chứng mà spasticity bác sĩ đó là cái mình giãn sao? Cái bắp thịt nó cứng. Nó cứng hả? Nó cứng là tại vì mình bị một số bệnh như là tai biến mạch máu, thì cái bắp thịt, như thấy những người bị stroke xong cái tay họ cứng này, họ không giãn ra được. Nó co vô, mình kéo ra không được. Vâng. Ok. Đó. Mà cái lúc mà bệnh nhân bị đó thì làm sao mình chữa trị bác sĩ Không? So treatment for that would involve a variety of things, physical therapy, đi vật lý trị liệu, and then medications such as muscle relaxer, so thuốc mà cho cái cơ nó mềm hay nó giảm hơn. So thuốc viên, nó cũng có cái máy cho nó bơm cái thuốc vô. So there's pill form medications, and then there's also a device that you can use to pump in medications. Another therapy is botulinum toxin injections, where you inject that into the muscles themselves, and then that can weaken the muscle and gives you a little bit more flexibility there. So nếu không có dùng thuốc thì thuốc viên hay thuốc bơm thì mình chích thuốc vô cái cơ cho nó giảm, cho nó dùng người ta move hay dùng cái tay chân bớt hơn. Okay, so a lot of times, so as spasticity treatment, the protocol is more like pharmacological treatment, whether it's like a PO, like by taking medication or then an injection. It depends. Some people can just need a little physical therapy, and so it depends on the person and how much it affects their life. If it doesn't affect them that much, then maybe just physical therapy. So nếu cái cứng của cái cơ nó nhẹ thì mình chỉ cần đi vật lý trị liệu hay mình không có cần uống thuốc. Nếu nó khó quá, nó cứng quá thì phải cần thuốc. Okay. Well, it's so great to have you here, because you know, for us as therapists, we do the treatment. I treat the symptoms, but I didn't really understand the medicine or the full range of treatment. So you're mentioning that with spasticity, there's 3 approaches. So the least invasive would be physical therapy. Then you can also do oral medication, and then also injection. You know, Dr. Chung, you also mentioned something about botulinum toxin, like the Botox injection, because most of us know that as more cosmetic. But where did that medication come from, and how did that treatment come into the movement disorder community? Parkinson nó làm cái bắp thịt nó cứng lại, thì mình lốc cái arm trên một hướng. Thế bây giờ nếu mà Julie chích cái botulinum toxin thì cái botulinum toxin mục đích của nó là nó đốc cái sợi dây thần kinh vào trong bắp thịt. Vì vậy cái bắp thịt nó không contract nữa, thì nó có một cái là để cái range of motion, tức là cái khu vực cử động của mình nó được có được nhiều hơn. Dạ vâng. So cái thuốc là để chữa trị cho nó so the range of motion is increasing. Increasing để mình có thể dùng cái tay mình vào. Nếu mà cái tay như thế này đó thì non-functional, tức là không làm gì được hết đó. Nhưng mà cái tay thế này thì là bắt đầu có thể làm được. Tối thiểu mình có thể dùng cái tay này để mình ăn. Okay. Và chỉ có bây giờ như nói là chỉ có loài người mới mở được cái tay này thôi. Đó. Thế còn tất cả loài vật là như thế này hết.
cái này là dominant. Thành khi bị bệnh cái gì yếu thì cái mà để mà dominant force á, cái mà dominant tiếng Việt gọi là gì ta? Cái chính hả? Cái chính nó quay xuống này. Thì bây giờ cái tay này không làm được, không ăn uống. Bây giờ nếu mà mình chích thì cái bắp thịt mà nó quay này, mở cái tay mình ra như thế này là tối thiểu người ta ăn được, người ta rửa mặt được, người ta làm được những chuyện khác. Cảm ơn bác sĩ đã giải thích rất là chi tiết. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục nói thêm để cho hiểu biết về cái Neurological Institute. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Dr. Daniel Trung and Dr. Kong Trung. Thank you.